Cái tục cúng thần rừng cái này của từ xưa rồi. Cái đất Phố Là đây thì Phú Kéo đến khai thiên lập địa đây là đã có cái lễ cúng thần rừng. Mà kể cả Phú Kéo đi đến đâu vẫn cứ phải có cái khu mà mình phải thờ. Mình chưa dựng cái bàn thờ tổ tiên ở nhà nhưng mình đã phải thờ, phải đặt cái đấy là thờ của thần rừng trước. Lúc mình sinh ra thì thấy là ông bà thường là đúng ngày 6 tháng 6 là lễ cúng thần rừng ấy. Lúc bé thì cũng không biết nó là cái gì đâu. Thì lớn dần rồi thì mới nghe ông bà kể lại là đấy, ngày xưa là có rừng bảo vệ cho con người, cho dân tộc, rừng bảo vệ cho không bị lở đất, bảo vệ môi trường xung quanh trong sạch, rồi là có nước để làm nương làm ruộng. Nhờ có rừng mà mình có thể là làm được mọi thứ. Mọi người dân thì ai cũng đều biết khu này là khu rừng thiêng, là người ta cúng và có cây to thì người ta cũng kiêng, người ta cũng giữ được cái vệ sinh và cũng không chặt phá linh tinh. Cây to to ấy, thì nó đổ ấy, thì các chủ kệ và là sẽ phải tìm một cây khác về trồng lại vào chỗ cũ để cho nó giữ được cái cây như cũ, không cho nó mất đi. Khu rừng thì cũng có rất là nhiều giá trị, còn lưu trữ một số những cái cây cổ thụ này với lại một số cái cây nó có giá trị rất là cao vẫn được bảo tồn trong cái khu rừng đấy. Tiếng giấy thì gọi là mày rung, không là mày cào này. Những cái cây đấy bởi vì nó nằm trong khu rừng thiêng cho nên là mọi người rất là kính thiêng, cho nên là không bao giờ ai đồng trọng những cái khu rừng thiêng đấy. Người dân rất là tôn thờ. Từ những cái cây khô cành củi rơi xuống cũng không một người nào dám nhặt ở chỗ đấy mà cũng không nhặt. Rừng thiêng hay là rừng cúng, rừng cấm của một số đồng bào dân tộc thiểu số ấy, thì theo quan niệm hay theo tín ngưỡng của họ là có các vị thần trụ ngụ, và các vị thần này là bảo vệ làng bản bình an, và chính cái niềm tin đó của họ đối với các vị thần rừng ấy, cho nên là những cái khu rừng đấy được cộng đồng đấy quản bảo vệ rất là chặt chẽ từ hàng trăm hàng nghìn năm nay, và chính bằng những cái quy định luật tục truyền thống của họ. Và ở Việt Nam thì có không ít những khu rừng được quản lý hiệu quả mà cộng đồng chính là những người bảo vệ tích cực nhất. Thậm chí có những khu rừng biệt lập nằm giữa cánh đồng, nương cà phê hay là ven đường quốc lộ thì vẫn được người dân địa phương gìn giữ một cách nguyên vẹn. Cảm thấy mình thấy quý đó. Bây giờ tôi nghe cái rừng Chù Lìn này, tôi nghe bên bản thôi. Mình chỉ đi khoảng độ hơn 100 mét, 200 mét thôi mà không tưởng tượng mà mình ở gần thế mà có cái rừng như thế đó. Như là mình đi vài ngày đường mới đến có cái rừng như thế. Có cây đa to đấy, rồi có cây sến, có những cây cổ thụ mấy trăm năm ở đấy. Rất quý, không khí rất là trong lành. Đã là rừng cấm thì cũng không được ra vào nhiều, không có cái tình trạng săn bắt thú, lấy củi. Có những cây nó cao đến 20 mét, thậm chí còn hơn 30 mét, phân ra khoảng tầm đến 4-5 tầng tán. Cái hệ sinh thái thực vật ấy nó phong phú. Thật ra là cái thảm thực vật ở dưới cái rừng cấm ấy, cái độ ẩm nó cao ấy, gần như là tuyệt đối là không bao giờ cháy. Gần như là cả lâm mình cũng không bao giờ phải đi tuần tra ở khu vực đấy, bởi vì ý thức người dân quá tốt. Hiện nay cả nước chúng ta có khoảng trên 10.000 cộng đồng dân cư thôn và các cộng đồng khác quản lý khoảng trên 1,1 triệu hectare rừng. Tức là nó chiếm tương đương với hơn 8% diện tích rừng của cả nước. Như vậy vai trò rất là lớn. Và cộng đồng dân cư thôn, khi cộng đồng tham gia quản lý rừng thì phần lớn cái rừng được bảo vệ, quản lý tốt hơn, có hiệu quả hơn, mang lại các lợi ích rất là thiết thực cho cộng đồng như tạo nguồn sinh kế, cộng đồng phát huy được cái truyền thống văn hóa, cái tập tục của mình. Theo một cái đánh giá toàn cầu do Hội ủy ban chuyên trách của Liên Hợp Quốc về đa dạng sinh học và các dịch vụ hệ sinh thái cho thấy trên quy mô toàn cầu đa dạng sinh học đang bị suy giảm nghiêm trọng. Tuy nhiên thì cũng có những cái khu vực mà do cộng đồng quản lý mức độ suy giảm đa dạng sinh học ít hơn, hoặc là thậm chí có nhiều nơi đang được giữ gìn tốt. Việc mà giữ gìn các cái khu vực có giá trị đa dạng sinh học cao chắc hẳn đã là cái mục tiêu ban đầu của những cộng đồng địa phương và các cái cộng đồng bản địa. Tuy nhiên khi mà họ giữ gìn các cái giá trị truyền thống và cả những cái tài sản do cha ông để lại thì họ đã trực tiếp hoặc gián tiếp bảo vệ những cái giá trị đa dạng sinh học. Tại Việt Nam chúng ta dưới sức ép của phát triển kinh tế cũng như là gia tăng quy mô dân số thì các cái diện tích tự nhiên đã bị thu hẹp hoặc là phân mảnh. Tuy nhiên ở phạm vi cả nước cũng còn khá nhiều các cái khu vực mặc dù ở quy mô diện tích nhỏ nhưng vẫn giữ gìn được nhiều cái giá trị về đa dạng sinh học. Và những cái khu vực này giống như những cái hốc đảo mà để cho các cái loài động thực vật hoang dã có một cái nơi để sinh tồn và có thể là trong tương lai sẽ là những cái nguồn giúp cho các hệ sinh thái tự nhiên được phục hồi. Vẫn tôi vẫn cứ quan niệm là khi người già mất rồi thì mình vẫn được cái thần rừng đó. Con người đấy, thật ra nó ba cái hồn là một ông bị cái xác nữa, một là con cháu thờ ở trên bàn thờ,
và được thiên nhiên, và một số hộ không có con trở về người ta vẫn có được thiên nhiên nữa. Ta không có bố cái nào để mình chuộng, nhưng đâm ra mình vẫn quý trọng mình còn thiếu chuộng. Mình cũng nghĩ thế thôi, mình sống bố mẹ chắc chắn chứ, nhưng mình về ai chắc chắn. Mình có mấy cái cành cây này, gốc cọ. Tôi tên là Cư Thị Mưa, tôi là người Mông, người dân tộc Mông. Tôi về làm dâu ở đây thì được 10 năm rồi. Người Mông thì người ta cũng có những cái phong tục như thế là người ta sẽ không cúng. Và người Giấy thì năm nào cũng cúng. Mình sống đâu thì quê đấy, phải tôn trọng thôi, mình phải tham gia tất cả những cái hoạt động mà ở trong xóm người ta bảo vệ như thế nào là mình phải theo cái luật đấy. Mà mình phải thứ nhất là một cái trách nhiệm, và thứ hai nữa là chị nghĩ là mình phải yêu thương, vì là mình yêu thương lại người ta thì người ta mới yêu thương lại mình đó. Nên là chị cảm giác là chị nhà ở gần cái rừng đấy, nhà chị là cách một cái suối đấy, nên là chị ở đấy là chị bảo vệ, có nghĩa là mình bảo vệ thì là nó cũng sẽ bảo vệ lại mình. Ôi mà một cái là tuần rừng này thì có từ ngày xưa rồi. Các cụ sẽ phân chia công việc đấy cho từng hộ gia đình, và một lần ấy thì cần 3 người đi cho nó hết thì thôi. Cái lúc tuần tra bảo vệ rừng thì khó khăn thì kinh phí thì không có rồi, nên cũng đây thì mình cũng chỉ là cái tình nguyện đấy, thì cũng nhiều lúc thì cũng có nhiều người thì cũng chán nản, cũng không muốn đi. Cái đấy bao giờ cho nó đủ nhỉ. Thiếu thốn thì vẫn thiếu thốn, đã có một ngày nào xứng đáng lắm đâu, bà con thì rất là khổ sở. Thế này là nhờ mọi người ở trong bản này có ý thức, kể cả nhà nước mà không hỗ trợ, không có tiền dịch vụ môi trường rừng thì bà con ở đây là vẫn bảo vệ cái rừng từ mấy trăm năm rồi. Thì đến bây giờ văn minh như thế, bao nhiêu máy móc người ta đưa vào chặt phá đấy, nhưng mà không dám làm đâu, không cho phép. Giữ là giữ, rừng thiêng liêng là phải bảo tồn và giữ gìn. Đến nay thì có luật lâm nghiệp 2017 ra đời và có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 2019. Trong đó, cộng đồng này được công nhận là một trong 7 chủ rừng, và cộng đồng cũng là đối tượng được giao rừng tín ngưỡng, rừng phòng hộ nguồn nước. Tuy nhiên là cho đến nay vẫn chưa có một cái văn bản hay một quy định chính thức nào cụ thể hóa cái việc thừa nhận các cái khu rừng của cộng đồng, đặc biệt là đối với các khu rừng tín ngưỡng, để cho người dân ở đấy họ được thực hành cái việc quản lý khu rừng của mình theo các cái chính thức, kinh nghiệm của họ. Các khu rừng truyền thống ở Việt Nam từng có diện tích nhỏ, thậm chí là nằm biệt lập, lạc lõng và các giải rừng có giá trị bảo tồn cao khác. Hơn nữa, cũng chưa có một nghiên cứu đầy đủ về diện tích, về giá trị đa dạng sinh học của các khu vực này. Chính vì vậy mà những khu rừng này là thường nhận những đánh giá thấp về cái vai trò gìn giữ đa dạng sinh học, trong khi thực tế hoàn toàn khác. Chừng nào chúng ta còn chưa nhìn nhận đúng đắn về vai trò của rừng truyền thống và chưa có các biện pháp kịp thời, thì loài rừng này cũng như các cái kiến thức và văn hóa truyền thống của cộng đồng sẽ phải đối diện với nguy cơ bị mai một. Và một thực tế nữa đó là nhiều cộng đồng hiện nay mất đi những người cao tuổi, xong không kịp bảo lưu hay truyền lại giá trị văn hóa tinh thần cho thế hệ sau. Cho nên các khu rừng truyền thống vốn được duy trì bởi những thực hành tín ngưỡng truyền thống cũng đứng trước nguy cơ bị suy giảm về diện tích và chất lượng. Trong thôn mình bây giờ cũng không có rồi, 2 năm, 3 năm nay toàn thuê thầy dựng lên. Tới này là anh sẽ mở một cái lớp để cho con cháu nó học, xong thuê thầy lên để học cái chữ là cổ ngày xưa. Mình mà không xây dựng được cái này thì về sau mình lãng quên hết là không có đây đấy. Ngày xưa thì Tết nhất các cụ làm cái gì mình hay theo thôi, đến lúc đấy không có ai làm thì mình phải làm, tức là mình không bỏ. Thời bây giờ rồi tivi rồi điện thoại, nó đi ngồi đấy nó bật tivi bật điện thoại xem, chứ nó có bao giờ nghe mấy ông già đi đọc các cái bài cũng không nghe nữa. Bây giờ đâm ra mình phải chép lại viết, nhưng là viết bằng tiếng Việt, mình viết bằng tiếng Phổ Kéo, chép đấy để sau cho nó tiền nó duy trì cái đó. Bọn con cháu ở nó suốt ngày tôi còn đi làm ăn nuôi con nuôi cá, xong thì mong ông này khi nào ông mọc ông nên chọn cái chỗ cao một tí, nếu ông không được một cái thấp con cháu không chăm được đâu. Các hệ sinh thái tự nhiên nhỏ và phân tán như thế này nên được thừa nhận về mặt pháp lý dưới hình thức các cái khu bảo tồn cộng đồng. Nếu như có một cái hành lang pháp lý mà trao quyền và hỗ trợ một cách thỏa đáng thì chúng tôi tin rằng là cộng đồng hoàn toàn đủ khả năng quản lý bền vững nguồn tài nguyên thiên nhiên cũng như đa dạng sinh học ở khu vực này.
Nếu chúng ta xây dựng được một hệ thống các cái khu bảo tồn cộng đồng trên khắp cả nước thì Việt Nam cũng sẽ tiến đến đạt được các cái mục tiêu về bảo tồn đa dạng sinh học mà chúng ta đã cam kết trong các cái công ước quốc tế, ví dụ như công ước về bảo tồn đa dạng sinh học. Bên cạnh đó, cái hệ thống cái khu bảo tồn cộng đồng này cũng sẽ góp phần vào việc giữ gìn các cái giá trị, các cái bản sắc văn hóa dân tộc trong việc quản lý, bảo vệ và sử dụng tài nguyên thiên nhiên bền vững.